Chào mọi người đã đến với bài phân tích hôm nay. Thú thật nhé, khi sâu chuỗi dữ liệu cho chủ đề này, bản thân mình cũng thấy hơi nổi da gà. Chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách một sự tương đồng vô cùng tăm tối nhưng cực kỳ hấp dẫn. Đó là câu chuyện về sự sụp đổ di truyền của một đế chế thời Trung Cổ. Và điều bất ngờ là nó lại phản chiếu một cách hoàn hảo cách mà các thuật toán kỹ thuật số đang chi phối thực tại hiện đại của chúng ta ngày nay. Có bao giờ chúng ta tự hỏi, bí mật đen tối nhất của một vương triều quyền lực từ thế kỷ 13 và chiếc màn hình điện thoại thông minh chúng ta đang lướt mỗi ngày, liệu có điểm gì chung không? Chà, nghe thì có vẻ chẳng liên quan gì đến nhau cả. Nhưng thực chất, cả hai đều vận hành dựa trên một mô hình thu hẹp cực kỳ đáng sợ. Sự thối rữa ngột ngạt từng dẫn đến hồi kết của một cung đình hoàng gia, thực ra lại chính là hình ảnh phản chiếu hoàn hảo cho sự triệt dài của người dùng hiện đại vào sự cô lập kỹ thuật số. Và trọng tâm của buổi thảo luận hôm nay nằm ở một khái niệm cốt lõi. Chúng ta gọi nó là nội hôn nhận thức. Nghe hơi học thuật một chút đúng không? Nhưng hiểu đơn giản, đây là việc chúng ta bị hạn chế tiếp nhận thông tin mới một cách có hệ thống và bị nhốt vào một vòng lặp khép kín chỉ toàn những dữ liệu tự củng cố cho những gì ta đã tin. Dù là trong quá khứ hay hiện tại, thì sự cô lập luôn là một căn bệnh nan y. Khi một hệ thống tự đóng sập cửa và cắt đứt mọi phản hồi từ thế giới bên ngoài, nó sẽ tự tay bóp nghẹt khả năng nắm bắt thực tế của chính mình. Vậy thì chúng ta cùng bước vào phần đầu tiên, giải phẫu sự cô lập với khởi nguồn từ triều đại nhà Trần. Để hiểu rõ gốc rễ của căn bệnh này, hãy cùng ngược dòng thời gian về cung đình nhà Trần thời Trung Cổ ở Việt Nam. Lúc bấy giờ, họ đã thực hiện một nỗ lực cực đoan nhằm xây dựng một vòng lặp khép kín bất khả xâm phạm. Lý do đằng sau đó xuất phát từ nỗi ám ảnh mang tên họa ngoại thích, tức là sự lo sợ bị tước đoạt quyền lực bởi các gia tộc bên ngoài. Thái sư Trần Thủ Độ, người kiến tạo nên vương triều, đã đưa ra một chính sách tàn nhẫn vô cùng. Ông bắt buộc hoàng tộc phải thực hiện chế độ nội hôn. Có nghĩa là những người trong hoàng tộc chỉ được phép kết hôn với nhau nhằm độc quyền ngai vàng và ngăn chặn tuyệt đối sự thâm nhập của bất kỳ dòng máu hay hệ tư tưởng ngoại lai nào. Quyết định đó đã mở ra một quỹ đạo trượt dốc kinh hoàng qua nhiều thế hệ. Mọi thứ bắt đầu từ năm 1225 với những liên minh giữa anh em họ. Nhưng rồi nó leo thang đến những cuộc hôn nhân chéo thế hệ khó tin vào năm 1258, chẳng hạn như việc cháu gái lấy chú họ. Hạt giống của sự điên loạn cứ thế nảy mầm theo thời gian, dẫn đến một thời kỳ suy thoái và bệ rạc vào năm 1341, để rồi khép lại bằng sự sụp đổ tuyệt đối vào năm 1400. Một kế hoạch chiến lược vốn được sinh ra để bảo vệ ngai vàng, cuối cùng lại trở thành một bản án tử hình mang tính di truyền. Chuyển sang phần 2, chúng ta sẽ thấy rõ hơn cái giá khủng khiếp của sự khép kín này, huyết thống và sự điên loạn. Hãy tiến sâu hơn một chút vào bóng tối của lịch sử để xem xét hậu quả nặng nề về mặt sinh học và tâm lý học. Tính đến năm 1400, sau nhiều thế hệ liên tục giao phối cận huyết, hệ số tích lũy đã bộc lộ những tổn thương tàn khốc. Các đột biến gen loạn nguy hiểm vốn luôn tiềm ẩn, nay do sự trùng lặp quá mức, đã đồng loạt bộc phát. Chúng phá hủy toàn bộ cấu trúc thể chất cũng như tinh thần của chính những người đang đứng đầu vương triều. Và nếu phải chọn ra một ví dụ bi thảm nhất, đỉnh điểm của sự suy đổi di truyền này, thì đó chắc chắn là Hoàng đế Trần Dụ Tông. Triều đại của ông chìm nghỉm trong sự hưởng lạc cực đoan. Ông thậm chí còn mở sòng bạc ngay bên trong hoàng cung và bỏ mặc hoàn toàn việc triều chính. Những ảo tưởng và sự suy giảm nhận thức trầm trọng của nhà vua đã đẩy cả một đất nước vào cảnh bần cùng. Hệ thống cầm quyền lúc đó hoàn toàn mất đi sợi dây liên kết với thực tại khốn khó của người dân. Họ trượt dài vào một cơn điên loạn tập thể không lối thoát. Đến đây, có thể mọi người sẽ thắc mắc, vậy chuyện cung đình ngày xưa thì liên quan gì đến thế giới hiện đại? Đó chính là trọng tâm của phần 3, giao phối cận huyết về mặt trí tuệ hay sự lây nhiễm kỹ thuật số. Khi đặt hai thời kỳ cạnh nhau, sự song hành này rõ nét đến mức đáng sợ. Việc nhà Trần áp dụng nội hôn sinh học, cô lập thể chất để bảo vệ quyền lực, giờ đây lại hoàn toàn trùng khớp với cách các thuật toán hiện tại đang làm. Các hệ thống này dùng nội hôn nhận thức, cô lập thông tin của chúng ta chỉ nhằm mục đích tối đa hóa sự tương tác và giữ chân chúng ta trên nền tảng của họ. Cả hai hệ thống đều kịch liệt từ chối những luồng tư duy mới, dẫn đến sự thui chột và tự hoại từ bên trong. Tác giả Eli Pariser đã gọi tên hiện tượng này cực kỳ chuẩn xác, bóng lọc. Đây là một trạng thái cô lập trí tuệ, nơi các hệ thống đề xuất của mạng xã hội âm thầm giam lỏng người dùng vào một không gian chật hẹp. Trong không gian đó, lượng thông tin duy nhất được bơm vào đầu chúng ta là những thứ liên tục củng cố niềm tin mà ta đã có sẵn. Sự chối bỏ một thực tại đa chiều bắt đầu nảy sinh chính từ bóng này. Nhưng thuật toán xây dựng bức tường đó bằng cách nào? Bằng chính dữ liệu của chúng ta. Từ từng cú nhấp chuột, những cụm từ chúng ta tìm kiếm, cho đến số giây chúng ta nán lại trên một bài đăng. Tất cả đều được thu thập ráo riết để xây dựng nên những rào chắn vô hình quanh tâm trí ta. Nó tước đi những góc nhìn trái chiều một cách êm ái đến mức chúng ta không hề hay biết rằng nhận thức của mình đang bị suy thoái trầm trọng. Và hậu quả của tình trạng đó dẫn chúng ta đến phần thứ tư. Nuôi dưỡng tư duy tập thể và những hệ lụy của nó. Dù là một cung đình Trung Cổ chìm trong khủng hoảng hay các buồng vang trực tuyến hiện đại, cả hai đều mắc phải cùng một chứng thối rữa về mặt tâm lý. Nhà xã hội học Irving Janis đã giải thích điều này qua lý thuyết về tư duy tập thể hay groupthink.
Ông chỉ ra rằng, khi khao khát duy trì sự gắn kết trong một nhóm trở nên quá mù quáng, nó sẽ hoàn toàn đè bẹp khả năng tư duy phản biện và đánh giá khách quan của mỗi cá nhân. Đúng như Albert Einstein từng nói, khi tất cả chúng ta đều suy nghĩ giống nhau, thì không ai suy nghĩ nhiều cả. Nếu nhìn sâu vào lý thuyết này, chúng ta sẽ thấy 8 triệu chứng lâm sàng của tư duy tập thể. Nó bắt đầu bằng sự ảo tưởng sức mạnh, rồi tự hợp lý hóa các sai lầm. Các nhóm tự cho mình là chuẩn mực đạo đức, sẵn sàng ác quỷ hóa bất kỳ ai khác biệt và tạo áp lực khủng khiếp lên những người bất đồng quan điểm. Cuối cùng các cá nhân đành phải tự kiểm duyệt chính mình, tạo ra một bầu không khí nhất trí hoàn toàn giả tạo. Mọi người thấy đấy, những triệu chứng này không chỉ mô tả hoàn hảo sự sụp đổ của một triều đại mù quáng, mà còn là bản sao y hệt của sự phân cực độc hại trên bảng tên mạng xã hội của chúng ta mỗi ngày. Thêm một điểm tương đồng đáng sợ nữa, đó là vai trò của những kẻ gác cổng tư duy. Thời Trung Cổ, những quyền thần thao túng như Hồ Quý Ly đã che mắt Thượng Hoàng Trần Nghệ Tông, không ngừng xoa dịu ông bằng những lời đường mật dối trá, khiến nhà vua dần lười biếng tư duy và dung túng cho cái ác. Còn ngày nay, thuật toán AI chính là những gác cổng ấy. Chúng tự động lọc bỏ các quan điểm trái chiều, che mắt người dùng và bơm đẩy thiên kiến xác nhận vào bảng tin. Cả hai hệ thống đều đang tạo ra những điểm mù nhận thức khổng lồ. Và khi sự cô lập này bị đẩy lên đến đỉnh điểm, một hiện tượng cực đoan sẽ xảy ra, gọi là sự bốc hơi của các niềm tin ôn hòa. Những người có tư duy chừng mực, khách quan và biết phản biện sẽ dần dần bị đẩy ra khỏi hệ thống, hoặc họ tự nguyện rời đi vì không thể chịu nổi sự ngột ngạt. Những gì còn sót lại bên trong chỉ là một đám đông bị cực đoan hóa, tách rời hoàn toàn khỏi thực tế và sẵn sàng cuồng tín bảo vệ quan điểm của nhóm bằng mọi giá. Nghe có vẻ thật u ám đúng không? Nhưng chúng ta vẫn có lối thoát. Hãy cùng đến với phần 5, phá vỡ vòng lặp khép kín. Vậy làm cách nào để một tổ chức hay một cá nhân có thể tự kéo mình ra khỏi sự hoang tưởng tập thể này? Lịch sử và tâm lý học đã gợi ý cho chúng ta những bước đi cực kỳ thực tế. Thứ nhất, phải chủ động đa dạng hóa các nguồn thông tin. Thứ hai, trong bất kỳ nhóm nào cũng cần có một người đóng vai ác, người luôn có nhiệm vụ đặt câu hỏi và phản biện lại các quyết định chung. Thứ ba, lãnh đạo không nên vội vàng áp đặt quan điểm từ sớm để tránh gây áp lực đồng thuận. Và cuối cùng, hãy áp dụng nguyên tắc khoan dung nhận thức, tức là tiếp nhận góc nhìn của người khác với sự chân thành và cởi mở, thay vì ngay lập tức lao vào ác quỷ hóa họ. Về mặt hệ thống kỹ thuật số, chúng ta thực sự cần một cuộc đại tu về mặt kiến trúc. Thay vì cứ thiết kế thuật toán chỉ để tối ưu hóa hành vi nhấp chuột nhằm giữ chân người dùng một cách vô thức, các nền tảng cần phải chuyển hướng sang tối ưu hóa sự đa dạng quan điểm. Nghĩa là, các luồng nội dung cần được tiêm vào những góc nhìn trái ngược nhưng có căn cứ. Điều này sẽ chủ động chọc thủng các bóng lọc, mang đến những bài kiểm tra thực tế mang tính sống còn. Và quan trọng nhất là ngăn chặn bộ não con người chìm vào trạng thái ngủ đông. Đế chế nhà Trần sụp đổ không hề vì thiếu hụt sức mạnh quân sự, mà là vì một thảm kịch nhận thức mang tính hệ thống. Việc họ khép kín những cánh cửa để tự bảo vệ mình lại chính là thứ hủy hoại năng lực thích ứng với thực tế của họ. Giờ đây, khi nhìn vào kỷ nguyên số, nơi các thuật toán không ngừng nhốt chúng ta vào những buồng vang, chúng ta buộc phải tự hỏi, liệu nhân loại có kịp nhận ra căn bệnh cô lập này trước khi các ảo tưởng tập thể phá vỡ hoàn toàn thực tại chung, hay các triều đại kỹ thuật số hiện tại rồi cũng sẽ đi theo vết xe đổ của sự sụp đổ tất yếu? Câu trả lời có lẽ phụ thuộc vào sự dũng cảm đối mặt với những góc nhìn gai góc nhất của chính chúng ta. Cảm ơn mọi người đã theo dõi bài phân tích hôm nay.